kịch của bộ truyện Đường dẫn đến khung thành. Nhiều biến cố xảy ra với tác giả Moya Motoki vào năm 2007, dẫn đến cái kết lừng lơ và gây rất nhiều tiếc nuối cho những độc giả của bộ truyện tranh rất nổi tiếng ở Nhật Bản. Katobi Ito hay là Butobi Ito là hai tập truyện rất nổi tiếng của tác giả Moya Motoki về nhân vật Ito, một cầu thủ bóng đá cái biệt người Nhật Bản. Và ở Việt Nam thì bộ truyện được rất nhiều thế hệ 8X và 9X biết đến với tên gọi là Jindo, Đường dẫn đến khung thành, hay là trong phần tái bản phần 2 với tên gọi là Ito, Cơn lốc sân cỏ và Ito, Sóng gió cầu trường. Và hành trình của cậu bé Ito qua những trang truyện lừng danh đã từng tạo nên cơn sốt không chỉ ở Việt Nam mà còn rất nhiều nước ở châu Á. Một bộ truyện lừng danh lừng lẫy trong tuổi thơ. Katobi Ito phần 1 trong bộ truyện của Moya Motoki được xuất bản lần đầu vào năm 1985 trên Shonen Jump, tạp chí chuyên về manga, và tác phẩm kéo dài 47 tập, kể về cuộc sống của Katori Ito, nhân vật chính của bộ truyện, là một chàng trai rất nghịch ngợm và có hoàn cảnh gia đình hết sức đặc biệt. Mẹ của Jindo mất sớm và Ito sống với cha, một nhà phát minh đường phố không có đời sống dư dả. Ito trải đời từ rất sớm khi cùng cha chu du qua rất nhiều đất nước, với tinh thông võ nghệ cũng như rất nhiều trò lừa đảo vặt đã học được từ chính người cha của mình. Và bước ngoặt cuộc đời đến với Ito vào năm cấp 2 khi anh trở về Nhật Bản và học trường cấp 2 Seiya, và kể từ đây thì anh gia nhập đội bóng của trường và bắt đầu hành trình sân cỏ đầy thú vị của mình. Phần 1 của bộ truyện không chỉ tập trung vào các trận đấu ở trường cấp 2 của Ito mà còn có thể hiện cuộc sống cũng như những trò nghịch ngợm của cầu thủ chỉ cao có đúng 1m3. Và Ito là một trong những cầu thủ lùn nhất trong bộ truyện tranh. Tuy nhiên trái lại thì anh sở hữu biệt tài đá bóng qua những ngón nghề rất độc và dị, như là lấy lưỡi điều khiển trái bóng hay là dùng mặt để ghi bàn. Ito chơi ở vị trí nào? Phần Katobi Ito có rất nhiều tình tiết phi thực tế về môn thể thao vua, nhưng được đánh giá là cao bởi sự hài hước cũng như nét hấp dẫn của từng nhân vật. Đơn cử như là tình tiết thì Ito là trụ cột của đội tuyển trường Seiya, nhưng lại chẳng biết tí gì về việt vị hay rất nhiều luật lệ bóng đá khác. Và vị trí thi đấu của nhân vật chính cũng là thắc mắc của rất nhiều bạn đọc. Có lúc thì người ta thấy Ito lao về phòng ngự, lúc thì chơi ở hàng tiền vệ, lúc được xem là tiền đạo nguy hiểm nhất của đội tuyển trường Seiya. Và nếu như các nhân vật khác như là thủ môn Munechi Kika Makoto hay là tiền đạo thủ quân Yuya Karuma đều có vị trí cụ thể trong đội hình, thì cầu thủ mang số áo số 15 chưa từng một lần được tác giả đặt vị trí thi đấu một cách rõ ràng. Tuy nhiên, theo đánh giá của rất nhiều fandom, thì vị trí tương đồng nhất của Ito trong bóng đá hiện đại có lẽ là vị trí tiền vệ con thoi, box to box, với khả năng công thủ toàn diện trên sân cỏ. Và ở phần 2 với tên gọi là Butobi Ito, Ito sóng gió cầu trường, thì tác giả Moya Motoki đã điều chỉnh nhiều tình tiết trong truyện để các trận đấu diễn ra thực tế hơn. Phần này thì kể về giai đoạn Ito ở trường cấp 3 Meiho và đối đầu với chính các đồng đội cũ ở Seiya. Và bộ truyện bất ngờ kết thúc ở tập 26, đem lại rất nhiều tiếc nuối cho khán giả yêu thích bộ truyện này. Cái kết lừng lơ và những tiết lộ gây sốc. Năm 2007, sau khi Butobi Ito đi đến tập 26, thì nhà xuất bản Shueisha thông báo ngừng bộ truyện. Điều này gây sốc cho rất nhiều fan cuồng của tác phẩm. Tác giả Motoki Moya chỉ thông báo ngắn gọn rằng ông vô cùng tiếc và buồn vì phải dừng bộ truyện một cách giữa chừng như vậy. Ito khi đó đã chuẩn bị thi đấu ở Đại hội Thể dục Thể thao Toàn quốc và rất nhiều độc giả vẫn chờ đợi hành trình tiếp theo của cầu thủ tí hon này. Và liệu anh có thể trở thành ngôi sao của đội tuyển quốc gia Nhật Bản và đến chơi cho những câu lạc bộ lớn như châu Âu như đã từng mơ ước? Và tất cả đã không thành hiện thực. Motoki là tác giả vô cùng kín tiếng, vì vậy có rất nhiều đồn đoán xung quanh việc ông không thể tiếp tục vẽ bộ truyện tranh nói trên. Có thông tin cho rằng bộ truyện phải dừng lại vì độc giả bản địa không mặn mà với tác phẩm. Tuy nhiên thì có hai nguyên nhân chính dẫn đến sự kết thúc của bộ truyện tranh về nhân vật Ito. Một, đó chính là sự giải thể của tạp chí Shonen Jump, nơi đã cho ấn bản bộ truyện Ito từ năm 1985 và giúp nó trở thành nổi tiếng như ngày nay. Tình hình kinh tế rất khó khăn khiến nhà xuất bản Shueisha phải dừng việc ấn hành tạp chí, dẫn tới sự khó khăn trong việc tìm đầu ra của tác phẩm.
Và cũng có thông tin cho biết tác giả Motoki bị chấn thương cột sống rất nặng vào đầu năm 2007, dẫn đến việc gặp khó khăn trong việc ngồi để vẽ các tác phẩm. Thông tin này thì vẫn chưa được kiểm chứng. Tuy nhiên, thì tác giả Motoki sau này chỉ vẽ tiếp một bộ truyện tranh ngắn về samurai trên tạp chí Super Jump vào năm 2011, và sau đó thì cũng ngừng vì tạp chí này cũng giải thể. Và những cú sốc liên tiếp ập đến khiến Motoki không còn xuất bản bộ truyện nào từ đó đến nay. Và từ tác giả có sức vẽ liên tục bắt đầu vào những năm 1979 với hơn 15 đầu truyện và gặt hái rất nhiều giải thưởng, thì Motoki gần như không còn xuất hiện trong làng manga ở Nhật Bản. Và trong lần trò chuyện với độc giả vào năm 2018 thì Motoki tiết lộ rằng ông đã có vài cuộc nói chuyện với các nhà xuất bản, nhưng ông chưa có hứng thú trở lại với nghề vẽ truyện tranh. Và có rất nhiều đồn đoán xung quanh rằng Motoki thậm chí còn đã vẽ xong phần bản thảo cho phần 3 của bộ truyện, với kết thúc gây sốc khi Ito và các đồng đội ở Meiho thua trận và chấm dứt sự nghiệp cầu thủ. Thế nhưng ông chưa bao giờ công bố chúng cho những người hâm mộ. Và cho đến tận ngày hôm nay thì rất nhiều độc giả của châu Á cũng như ở Việt Nam vẫn còn đang rất tiếc nuối vì cái kết không trọn vẹn của bộ truyện này. Jindo và top 5 tiền đạo đẳng cấp vũ trụ trong đường dẫn đến khung thành. Jindo, Kai, Iara, Hiro và Oba chính là 5 cái tên trong danh sách này. Tiền đạo vẫn luôn là vị trí nổi bật nhất ở trên sân cỏ, và khi đây chính là nguồn cung cấp bàn thắng cũng như những niềm cảm hứng vô tận dành cho khán giả. Và trong Jindo, đường dẫn đến khung thành thì cũng không phải là điều ngoại lệ, khi mà đa phần mỗi đội bóng đều sở hữu ít nhất một hảo thủ đẳng cấp ở vị trí tiền đạo mũi nhọn. Và hãy cùng chúng tôi đến với danh sách những tiền đạo mạnh nhất trong bộ truyện tranh này. Vị trí đầu tiên đó chính là Jindo. Tất nhiên thì nhân vật chính lúc nào cũng có aura của men cả. Thế nên dù cho Suya có gặp phải đối thủ mạnh cỡ nào, khó khăn tới nhường nào đi chăng nữa, thì Jindo cũng luôn là nguồn cảm hứng, động lực, được là động lực của cả đội để đưa cả đội bóng vượt qua. Và với tài năng đặc biệt cùng lối chơi chẳng giống ai, Jindo thậm chí còn được đánh giá cao hơn cả Iaza về sự bất ngờ và khó đoán trong suy nghĩ, cũng như là từng pha xử lý cá nhân của mình. Thậm chí anh chàng này lúc nào cũng xuất hiện với vai trò cứu tinh của đội bóng trong những tình huống hiểm nghèo ở phút cuối trận. Người thứ hai trong danh sách đó chính là Iara, bạn hàng xóm nối khố của Jindo và cũng là địch thủ mà chàng luôn luôn cạnh tranh từ tấm bé, lại chính là người đồng đội thân thiết sau này của cậu và sở hữu biệt danh là máy ổi. Iara thuộc mẫu trung phong tràn trề sức mạnh và luôn là đầu tàu, người đội trưởng tin cậy của Suya trong mọi trận đấu. Và có vẻ như hào quang của Jindo đã phần nào che mất sự ảnh hưởng của Iara trong bộ truyện. Nhưng dù sao thì không thể phủ nhận rằng đây cũng là một trong những sát thủ bẩm sinh và là người đá cặp ăn ý nhất với Jindo trên hàng công. Người thứ ba trong danh sách đó chính là Hiro. Ngay từ những ngày tập đầu tiên thì Hiro đã được biết đến như là tiền đạo hàng đầu trong giới bóng đá của học đường cả nước, là anh trai của Ken, nhưng anh lại không đi cùng người em của mình như người bạn thân Iara, mà quyết tâm gia nhập Kogaki để được gia nhập đội bóng mạnh nhất của Nhật Bản. Anh chàng này sở hữu cú sút phi đạn danh bất hư truyền. Hiro đã chứng minh được mình đúng khi hạ gục Suya của Iara trong trận chung kết toàn quốc mùa đầu tiên. Nhưng bước sang mùa thứ hai thì Kogaki bất bại lừng xanh đã hụt ngã một cách đầy cay đắng ở những phút cuối định mệnh bởi bàn thắng vàng của Jindo ở trong hiệp phụ. Người thứ tư trong danh sách đó chính là Oba. Luôn như Jindo, sở hữu tài năng và cậy phá thì cũng không kém Jindo. Thế nên không lạ khi ở trên sân cỏ, Oba cũng là đối thủ khá tương đồng và khó bị đánh bại như Jindo. Thậm chí trực giác cùng những động tác của cậu đôi khi còn nhanh nhạy hơn cả Jindo nữa. Và trong chuyện thì Jindo có lúc gần như tỏ ra bế tắc trong những tình huống solo 1v1 với Oba. Và chỉ nhờ sự đả thông tư tưởng từ Iara thì chàng lùn của chúng ta mới tạm gác qua cây cú ăn thua và hướng tới mục đích chung và chịu phối hợp với đồng đội. Và có thể nói rằng tuy Jindo không thể tự mình đánh bại được Oba, đầu củ hành, nhưng về thủ thể thì Suya là đội chiến thắng chung cuộc. Tuy vậy thì cũng không thể phủ nhận rằng chàng lùn Oba với nhiều điểm tương đồng với Jindo cũng là một tiền đạo đáng gờm trong bộ truyện tranh này. Người thứ năm đó chính là Kai, người đội trưởng trước kia của Suya, người đã bỏ đi, gánh mọi tội lỗi để Iaya có cơ hội ở lại và gây dựng lên một Suya như ngày hôm nay. Có thể nói Kai vừa là tiền bối, vừa là đối thủ khó chịu và cũng là thử thách khá lớn mà Iaya cùng Jindo đã phải đối mặt.
Có thể nói rằng đẳng cấp của Kai cao tới nỗi ngay từ cú sao bóng, anh đã uy hiếp ung thành của Zuya từ một cú sút rất kỹ thuật ở giữa sân. Thậm chí tới cả Hiraki, trung vệ thép lừng danh của Zuya cũng phải tự thú nhận với Iaga. Ngay trong trận này anh không thể nào kèm nổi Kai, khi mà sự chênh lệch về đẳng cấp là quá lớn. Thậm chí ngay cả khi Iaga lùi xuống đá cặp hậu vệ cùng Hiraki, thì bộ đôi này vẫn bị Kai khuất phục một cách dễ dàng. Và chỉ khi tới Gino cùng nhượng cuộc thì mọi chuyện 3-1 thì mới lấy được bóng trong chân của Kai. Và chỉ riêng chi tiết này thôi cũng đã đủ nói nên sự vượt trội của anh chàng tiền đạo này rồi.